Nhiều anh chị hỏi Hạc là đám cưới có món cá không? Là dân ở Hồ mà không có món cá thì phí lắm. Hôm nay mọi người cùng Hạc đi mua lại lồng cá lăng của chú và làm bữa lẩu cá lăng cùng mọi người trong xóm nhé. Lòm liều, lòm tay lai không? Để mỗi cánh cửa ra ngoài thôi. Chỉ còn vỏn vẹn vài ngày nữa là trở thành chú rể rồi. Bận bịu quá nên là tháng này ít ra video cho mọi người xem. Không biết ở chỗ mọi người có dùng cá để làm cỗ không? Còn Hạc sau bao nhiêu ngày lên thực đơn thì quyết định cho món cá lăng vào thực đơn cỗ cưới luôn. Nay có thời gian rảnh, thế là qua cân lồng cá lăng của chú. Cá nhà Hạc đợt này bán nhiều nên là không còn cá to nữa. Lồng cá này nhà chú Hạc nuôi gần được 2 năm rồi. Con to nhất được gần 6 cân mọi người ạ. Nhà chú chăn nuôi cũng chỉ nguyên cá là cá nên là cũng yên tâm lắm. Loại cá này hiền, kéo lên mặt nước cho mềm một chút là nằm im re luôn. Chỉ việc bắt vào nồi thôi ạ. Tìm mãi chẳng thấy cái sọt nào để đựng được cá, thế là dùng luôn cái nồi này. Ưu điểm là cá không bị xước với cả yếu. Nhược điểm là hơi nặng với lại hơi cồng kềnh. Cân được một lúc thì cũng thấy mệt. Giờ sẽ để bố Hạc vào thay. Cân cá xong thì sẽ đổ sang cái tráng bên cạnh, bên trong cái tời nú này, để lát nữa mang đi sẽ dễ dàng hơn. Loay hoay khá lâu thì cũng cân cá xong. Giờ Hạc sẽ mang sang đổ vào lồng cá nhà mình nhé. Anh quay lên ở đâu hẳn mà luôn? Sẽ là Cái tuồng to cái đó. Hôm nay mua cá mình kỷ niệm cho Hạc hai con cá này nhá. đây được chú tặng cho 2 con cá to lắm rồi kìa. Mỗi con khoảng 5 cân. Hôm nay Ít thật. mua gần tấn cá thì cho Hạc 2 con. Thời tiết chỗ Hạc đang se lạnh, rất là hợp lý cho việc ăn lẩu. Thế là bắt lấy một con cá lăng về sơ chế luôn. Cá lăng thì sẽ mang đi dội qua nước sôi, cạo hết phần nhớt đi, xong rồi chặt ra thành từng miếng nhỏ vừa ăn, sao cho hợp lý là được. Sơ chế cá xong, giờ Hạc sẽ tranh thủ vào làm nồi nước dùng. Lẩu cá là không thiếu mẻ được rồi. Xào cho mẻ vàng rồi thì đổ ít gừng xuống xào chung. Sau đó bỏ phần xương đầu cá xuống hầm. Thế là có nồi nước lẩu ngon lành rồi. Còn phía trong nhà thì bố Hạc đang chuẩn bị bếp. Do trên này thiếu thốn nên là chỉ dùng bếp này thôi ạ. Giờ bố Hạc sẽ cho đồ vào nồi và bắt đầu thưởng thức. Xin mời tất cả mọi người dùng bữa cùng đại gia đình Hạc nhé. Đây cái thìa cho anh. Múc trường ban. Đâu? Lạnh lạnh này ăn lẩu hợp lý. Cái này là mình còn ăn muộn đấy. Bạn đứng rào nhỉ anh Dũng? Bảo ba hả? Sáng dậy bên Dũng 4 giờ dậy. Em tiếng thì em vậy. Thấy gió nó cứ gió to xong rồi 6 giờ mới làm.